Tớ chỉ vô tình liếc nhìn Hoa Khôi của trường một cái, lập tức biết ngay bí mật khó nói của cô ấy. Vì tớ đã kích hoạt hệ thống quá khứ đen tối. Chỉ cần nhìn ai đó 3 giây, tớ sẽ biết điều họ sợ bị người khác phát hiện nhất. Phim, chúc mừng ký chủ Trần Phàm nhận được hệ thống quá khứ đen tối. Nhìn người khác liên tục 3 giây, sẽ biết được quá khứ đen tối họ không muốn ai biết. Mỗi khi dùng thông tin này để giúp người, sẽ nhận được phần thưởng gói quà lớn từ hệ thống. Tớ xuyên không đến thế giới này 22 năm rồi. Hôm nay cuối cùng cũng có hệ thống. Thử nghiệm trên ai đây ta? Đúng lúc này, một mùi nước hoa nồng nặc bay vào mũi. Tớ thấy một cô gái ăn mặc lòe lệt, vừa đi vừa nói chuyện điện thoại. Anh Cường ơi, em tốn bao công sức mới dụ được Liễu Như Yên ra đây. Em vừa bỏ thuốc ngoan ngoãn vào cốc của cô ấy. Anh mau đến đây nhé. Yên tâm, nhà cô ấy giàu thế. Bố cô ấy chắc chẳng tiếc chút tiền này đâu. Hoa Khôi Đại học Đông Hải kiêm đội trưởng đội cổ vũ. Còn là viên ngọc quý của ông trùm Đông Hải nữa. Mấy người trẻ này gan to thật đấy. Đến tiểu thư nhà họ Liễu cũng dám bỏ thuốc. Thật là ham tiền không sợ mạng. Nhưng tớ vốn chẳng muốn xen vào. Đường phố giờ đầy camera. Chúng sớm muộn cũng bị tóm thôi. Khoan đã, lúc này, tớ chợt nhớ hệ thống vừa bảo. Dùng thông tin quá khứ để giúp người tốt sẽ được thưởng gói quà lớn. Chẳng phải đây là cơ hội giúp người rơi ngay trước mặt sao? Nghĩ vậy, tớ vội đứng dậy, tiến từ từ đến gần cô gái kia, rồi nhìn chằm chằm vào lưng cô ấy. 3 giây sau, hệ thống hiện thông tin. Tên, Vương Lệ Lệ. Tuổi, 21, quá khứ đen tối nhất. Xuất thân từ gia đình bình thường ở huyện nhỏ. Bố mẹ bán rau nuôi cô ấy học đại học. Nhưng ở trường lại giả làm tiểu thư nhà giàu. Tiêu tiền như nước, giờ nợ ngập đầu. Bị chủ nợ dồn vào đường cùng. Đúng là người không thể nhìn bề ngoài. Vương Lệ Lệ này vì tiền mà dám ra tay với cả bạn thân mình. Tớ chẳng kịp nghĩ nhiều, quyết định đi tìm Liễu Như Yên trước. Chẳng mấy chốc, ở góc khuất nhỏ, tớ thấy một cô gái xinh đẹp trong trẻo đang ngồi ngay ngắn trên sofa, tay cầm ly các tên đủ màu sắc. Không nghi ngờ gì, cô ấy chính là Hoa Khôi Đại học Đông Hải đến Liễu Như Yên. Tớ vừa nhìn Liễu Như Yên không rời mắt, vừa từ từ tiến lại gần. Đột nhiên trong đầu vang lên tiếng nhắc nhở. Khung thông tin lại hiện ra. Tớ ngẩn người một chút, không ngờ chỉ nhìn ai đó thôi lại vô tình kích hoạt hệ thống quá khứ. Nhưng mà cảnh tiếp theo suýt làm tớ phì cười. Tên, Liễu Như Yên, tuổi, 20. Quá khứ đen tối, bạch hổ. Không ngờ Hoa Khôi xinh đẹp dạng người lại phiền lòng vì chuyện này. Bảo sao chưa bao giờ nghe cô ấy có bạn trai. Thôi bỏ qua đi, xem như không biết vậy. Tớ không nhìn bảng thông tin nữa, tiếp tục đi về phía Liễu Như Yên. Nhưng chưa kịp đến gần cô ấy, một tên tóc vàng lấc cấc bước tới. Người đẹp ngồi một mình chán lắm đúng không? Qua chơi với tụi anh đi. Không đâu, tôi đi cùng bạn bè. Họ lát nữa sẽ quay lại thôi. Đi nào, chơi cùng đi. Càng đông càng vui mà. Nói xong, tên đó định giơ tay chộp lấy tay Liễu Như Yên đang cầm ly rượu. Thấy vậy, tớ bước tới, nắm tay tên đó kéo ra sau. Xoay tay hẳn ra sau lưng, tên đó đau đến nghiến răng. Mày là ai thế hả? Tao thấy cô ấy trước nhé. Đến trước đến sau hiểu không? Tớ lời đáp lại, đẩy phăng hắn sang một bên. Nhưng tên đó càng hung hăng hơn. Có gan thì đứng im đấy. Nói xong, hắn sắn tay áo định lao vào. Muốn đánh nhau à? Tớ nhíu mày. Biến đi. Tên đó càng tức điên. Vừa chạy tới vừa gào, thằng nhóc ngông cuồng. Mày ghê gớm lắm hả? Tao phải nói chuyện với mày cho ra lẽ. Nhìn tên đó, cứ bám giết không tha. Tớ khẽ cười. Chuyện chiếc pha di của công tử Triệu bị ai đó đâm hỏng. Hay là tụi mình nói kỹ hơn nhé. Vừa dứt lời, tên đó run bắn lên ngay lập tức. Mày nói gì cơ? Mày biết gì rồi hả? Tớ cười nhạt. Nếu công tử Triệu biết chuyện, chắc cũng muốn tìm mày tâm sự lắm đấy. Không ngờ tên đó nghe xong, bụp một cái quỳ xuống, tự tát vào mặt mình. Vừa khóc vừa hét, đại ca, tha cho em sai rồi. Em không cố ý chọc giận anh đâu, em đáng tội lắm. Biến đi, đừng để tao thấy mày nữa. Tự lo cho mình đi nhé. Tên đó vội đứng phát dậy, chạy mất hút. Chẳng dám ngoảnh đầu lại. Sau khi tên đó đi, tớ ngồi xuống đối diện Liễu Như Yên. Định mở lời thì
Hệ thống lại gửi thông báo. Phim, chúc mừng ký chủ dùng thông tin quá khứ giúp người. Nhận thành công một gói quà lớn. Tán thủ cấp tông sư. Không tệ nhỉ, chỉ một việc nhỏ mà đã lên cấp tông sư luôn. Nhưng giờ không phải lúc vui mừng. Giải quyết chuyện hoa khôi trước đã. Liễu Như Yên, chào cậu. Tớ là Trần Phàm, chúng ta học cùng trường. Bạn cậu, Vương Lệ Lệ, đang lên kế hoạch bắt cóc cậu, uy hiếp gia đình cậu để đòi tiền chuộc. Liễu Như Yên ngẩn ra, rồi cười nhẹ. Trần Phàm, cảm ơn cậu vừa giúp tớ thoát khỏi tên kia. Nhưng đây là buổi họp lớp tốt nghiệp. Với lại Lệ Lệ sao có thể làm vậy được? Tớ đã đoán cô ấy không tin. Nhưng vì phần thưởng, tớ không định bỏ cuộc. Liễu Như Yên, thật ra Vương Lệ Lệ không phải con nhà giàu. Cô ấy bị chủ nợ ép đến đường cùng rồi. Liễu Như Yên nghe xong vẫn bán tín bán nghi. Vậy sao cậu lại giúp tớ? Dù là bạn học, nhưng tớ chẳng quen cậu. Cậu có ý gì đây? Tớ nở nụ cười chuyên nghiệp. Tớ là một nhà buôn thông tin, biết rất nhiều bí mật. Tớ nói cho cậu, thông tin này không miễn phí đâu. 20 triệu để mua sự an toàn, giá này với cậu là hợp lý lắm. Được, nếu đúng như cậu nói, tớ sẽ chuyển cậu 30 triệu. 20 triệu tiền tin tức. 10 triệu nữa là cảm ơn cậu vừa giúp tớ. Nhưng nói suông thì không tin được. Nếu cậu biết nhiều vậy, cậu nói được bí mật nào mà ai cũng không biết không? Tớ nghe xong cười đầy tự tin. Rồi đứng dậy, ghé sát tai cô ấy thì thầm. Cậu là Bạch Hổ. Liễu Như Yên, ly rượu trong tay cô ấy rơi cái bộp xuống đất. Nhìn tớ với vẻ mặt không tin nổi. Cậu đúng là đồ kỳ quái. Cậu dám nhìn trộm tớ hả? Có phải cậu lắp camera ở nhà tớ không? Tớ bất đắc dĩ giơ tay. Tớ không có sở thích nhìn trộm đâu. Cậu yên tâm, nhà cậu không có camera. Vậy cậu nói xem cậu biết kiểu gì? Xin lỗi nhé, tớ không thể nói được. Liễu Như Yên nghe xong nổi đoá. Cậu làm vậy là phạm pháp đấy. Tớ sẽ kiện cậu. Đúng lúc này, có người cắt lời cô ấy. Cậu là Liễu Như Yên đúng không? Tớ nhìn thấy một tên mặt sẹo và một gã đầu chọc bước tới. Các người là ai? Gã đầu chọc chỉ tay ra cửa. Đúng là được rồi. Vương Lệ Lệ gọi cậu qua một chút nhé. Liễu Như Yên ngờ ngác nhìn. Lệ Lệ à, để tớ gọi xác nhận xem sao. Nhân tiện báo cho mấy bạn cùng lớp nữa. Chẳng ngờ tên mặt sẹo giật luôn điện thoại của cô ấy. Bỏ đi thì đi ngoan ngoãn đi. Đừng nói nhiều vô ích. Tình huống này ai cũng thấy rõ. Hai tên này chẳng tử tế gì. Liễu Như Yên dường như cũng hiểu ra. Quay đầu nhìn tớ. Trần Phàm, xin lỗi cậu. Vừa nãy tớ hiểu lầm cậu rồi. Số tiền tớ hứa sẽ giữ lời. Nhờ cậu giúp tớ nhé. Lắm lời mãi không xong hả? Đi theo tao ngay. Tên mặt sẹo vừa nói vừa định túm vai Liễu Như Yên. Còn gã đầu chọc thì nhìn tớ hung dữ. Nhóc con, tao khuyên mày đừng xen vào. Coi chừng rước họa đấy. Tớ thích thú nhìn cảnh này. Hai anh lớn ơi, yên tâm, tớ chẳng quen cô ấy. Cô ấy vừa bảo kiện tớ xong. Liễu Như Yên vội lùi lại tránh. Quát, đừng đụng vào tôi. Tránh xa tôi ra. Rồi lại nhìn tớ với vẻ đáng thương. Trần Phàm, 50 triệu. Cầu xin cậu cứu tớ. Bao nhiêu tiền cũng được. Nghe vậy, tớ khẽ cười. Sớm hợp tác thế này, đâu cần phiền phức đến giờ. Vừa dứt lời, ầm ầm hai tiếng thật to. Tên mặt sẹo và gã đầu chọc đập vào tường đá, rồi ngã lăn ra bất tỉnh. Liễu Như Yên thấy vậy ngẩn tò te. Cô ấy chẳng kịp hiểu chuyện gì vừa xảy ra. Tớ cũng hơi bất ngờ. Không ngờ tán thủ cấp tông sư mạnh thế này. Chẳng mấy chốc, 4 tên to con ngoài cửa nghe tiếng xông vào. Nhìn cảnh trước mặt, chúng lập tức hiểu chuyện. Thằng nhóc, dám phá chuyện tốt của bọn tao. Anh em, lên hết đi nào. Nói rồi, mấy tên to con cầm đồ lao vào tớ. Tiếp theo lại là 4 tiếng âm ầm. Chớp mắt một cái, 4 tên bay ngược ra sau, làm quán bar tan hoang. Quán bar đang náo nhiệt bỗng im phăng phắc. Mọi người bắt đầu thì thầm to nhỏ. Anh chàng này đánh hay quá, Diệp Vấn à. Anh hùng cứu mỹ nhân luôn. Cô gái bên cạnh xinh quá trời. Đợi chút, cô ấy chẳng phải hoa khôi trường mình sao? Nghe mọi người nói, tớ chỉ cười nhẹ.
Quay sang nhìn Liễu Như Yên đang đờ người. Tiểu thư Liễu, hợp tác vui vẻ nhé, tớ đưa cậu về nhà. Liễu Như Yên tỉnh táo lại, gật đầu. Bước lên 2 bước. Đột nhiên vang lên tiếng vỗ tay. Chỉ thấy một gã lùn mập mắt hung dữ bước tới. Phía sau là hàng chục nhân viên mặc đồng phục quán bar. Ha ha ha, cậu nhóc, cậu đánh hay lắm à? Không biết cậu có đánh nổi đám người sau lưng ta không nhỉ?